Trong vòm lá xanh thẳm của một khu rừng già, có một chú chim chào mào nhỏ đang mải mê thưởng thức bữa tiệc của mình. Chú nhảy từ cành này sang cành khác, đôi mắt lanh lợi tìm kiếm những quả đa chín mọng. Bữa ăn thật ngon lành, những trái cây ngọt lim tan chảy trong miệng chú. Sau khi đã nổ nê, chú chim nhỏ vỗ cánh bay vút lên bầu trời. Chú không hề hay biết rằng bên trong cơ thể mình, một hành khách tí hồn đang đi theo. Đó là một hạt đa nhỏ xíu, cung cáp. Hành trình của chú chim nhỏ kéo dài qua nhiều ngọn đồi thung lũng. Chú bay qua những con suối róc rách. Chính tại thời điểm ấy, hành khách nhỏ bé đã kết thúc chuyến du hành của mình. Hạt đa được chú chim thải ra cùng với phân, rơi nhẹ nhàng xuống thảm lá mục ẩm ướt bên dưới. Đây không phải là một sự kết thúc, mà là một sự khởi đầu đầy hứa hẹn cho một mầm sống mới. Hạt mầm nhỏ bé giờ đây đã được đặt ở một vị trí lý tưởng. Nó nằm cách xa cây mẹ hàng cây số, tránh được sự cạnh tranh về ánh sáng, nước và chất dinh dưỡng. Cơ chế phát tán hạt giống của loài chim thực sự là một kiệt tác của tạo hóa đơn giản nhưng vô cùng hiệu quả. Khi một con chim ăn quả nuốt cả quả, hoặc chỉ ăn phần thịt mềm ngọt quanh hạt, những hạt nhỏ có vợ cũng đi qua hệ tiêu hóa an toàn. Quá trình này không chỉ là một chuyến đi miễn phí mà còn mang lại lợi ích. Dịch tiêu hóa làm mềm lớp vỏ cung, phá vỡ trạng thái ngủ nghĩ kích thích nảy mầm nhanh hơn. Chim di chuyển xa, hàng trăm mét, thậm chí hàng chục cây số, rồi thai hạt ra cùng phân, vận chuyển tới vùng đất mới, đóng gói sẵn trong viên phân bón tự nhiên. Phân cung cấp dinh dưỡng thiết yếu, nitơ và phosphor, giúp hạt nảy mầm và cây non phát triển. Không phải loài chim nào cũng nuốt hạt, vết lớn, củ rốc, mỗi loài có cách riêng. Vết lớn dùng mở kẹp, làm rơi hạt, một số thả quả về to, hoặc rơi dọc đường. Quá trình diễn ra liên tục và trên một quy mô khổng lồ. Hãy tưởng tượng hàng triệu chú chim mỗi ngày ăn hàng chục, thậm chí hàng trăm quả. Hàng tỷ hạt được phát tán mỗi năm. Vai trò của các loài chim trong việc phát tán hạt giống có ý nghĩa sống còn đối với sức khỏe và sự bền vững của các hệ sinh thái rừng. Chúng không chỉ đơn giản là những người vận chuyển, mà còn là những kỹ sư sinh thái. Khi chim mang hạt giống đến những vùng đất trong và những khoảng rừng bị suy thoái, chúng khởi động một quá trình phục hồi tự nhiên. Do chất phá hoặc do thiên tai, những nơi này cần sự trợ giúp đó. Những hạt giống này thường là của các loài cây tiên phong, nảy mầm tạo ra một tham thực vật ban đầu, cải tạo đất, tạo bóng râm, mở đường cho các loài khác phát triển. Chim tăng cường sự đa dạng di truyền bằng cách di chuyển hạt giống đi những khoảng cách xa, kết nối các quần thể cây cối bị phân mạnh. Điều này rất quan trọng để đối phó với biến đổi khí hậu và sâu bệnh. Chim duy trì cấu trúc phức tạp của rừng, từ thẳm thấp đến tán vượt. Một số loài ưa quả của cây gỗ lớn và sống ở tầng vượt tán, các loài khác phục vụ tầng bụi. Nếu không có những người gác rừng thầm lặng này, nhiều khu rừng sẽ không thể tự phục hồi. Tái sinh rừng sẽ diễn ra chậm chạp hơn, sự đa dạng loài sẽ suy giảm nghiêm trọng. Vì vậy, sự tồn tại của các loài chim ăn quả là yếu tố không thể thiếu để duy trì năng động và khả năng phục hồi của các hệ sinh thái rừng. Một khu rừng đa dạng di truyền sẽ khỏe mạnh hơn và kiên cường hơn. Chim hỗ trợ cấu trúc đa dạng và phục hồi, chức năng sinh thái khó thay thế. Bảo tồn chim là bảo vệ sức khỏe dài hạn của rừng. Việt Nam với hệ sinh thái rừng phong phú và đa dạng, là ngôi nhà của rất nhiều loài chim đóng vai trò quan trọng trong việc phát tán hạt giống. Một trong những nông dân chăm chỉ nhất, các loài trào mào, Pycnonotus jocosus, trào mào bông lầu, Pycnonotus goyavier, quả si, quả đa, quả mua, là những nguồn thức ăn quen thuộc, kích thước nhỏ bé và bày linh hoạt, mang hạt khắp các khu vườn, bìa rừng và khu đô thị. Chúng góp phần phụ xanh cả những khu vực gần người. Trong rừng sâu, cự rốc, những gieo hạt cỡ lớn, cự rốc đầu đến, cự rốc đầu xám, mở to, khỏe. Chúng xử lý quả lớn như sừng, và, trám hay sào. Không thể không nhắc đến những loài chim lớn và ấn tượng như hồng hoàng, mở khổng lồ, sai cánh rồng. Nhà phát tán hạt cho quả lớn, bay hàng chục km mỗi ngày. Mỗi loài có vai trò riêng, từ chim sâu, chim xanh, cừu, đến chim di cư. Loài di cư bay hàng ngàn km, giúp kết nối hệ sinh thái trên quy mô lớn. Từ hạt cỏ nhỏ li ti đến hạt cây gỗ cung cáp, tất cả đều trông cậy vào chuyến bay của chim để bắt đầu cuộc hành trình. Những hạt lớn cần những kẻ vận chuyển lớn như hồng hoàng. Việc tìm hiểu và bảo vệ những người bạn này chính là cách chúng ta bảo vệ tương lai của những cánh rừng Việt Nam. Hành động của chúng ta có sức mạnh thay đổi. Mối quan hệ giữa các loài chim, ăn quả và cây cối là một ví dụ điển hình và đẹp đẽ về mối quan hệ tương sinh trong tự nhiên. Ở đó, cả hai bên đều nhận được lợi ích to lớn. Đối với cây cối,
Lợi ích rõ ràng nhất chính là việc được phát tán hạt giống đi xa. Điều này giúp cây con thoát khỏi sự cạnh tranh trực tiếp với cây mẹ về ánh sáng, nước và dinh dưỡng. Việc phân tán rộng rãi còn giúp chúng chiếm lĩnh những môi trường sống mới, mở rộng phạm vi phân bố của loài và giảm nguy cơ bị tuyệt chủng nếu môi trường sống hiện tại gặp biến cố. Quá trình đi qua đường ruột của chim còn giúp xử lý hạt giống một cách tự nhiên. Các enzyme tiêu hóa làm mòn lớp vỏ, giúp hạt hấp thụ nước và nảy mầm. Hạt thải ra cùng phân chim cung cấp nguồn dinh dưỡng ban đầu, một gói khởi nghiệp cho cây non, tăng tỷ lệ sống sót trong giai đoạn đầu. Về phía chim, những quả chín mọng là nguồn thức ăn dồi dào, đường, vitamin, nước. Đó là năng lượng cần thiết cho bay lượn, xây tổ và sinh sản. Màu sắc quả, đỏ, vàng, cam, tím là tín hiệu hấp dẫn cho chim, cây tiến hóa để trả công cho người vận chuyển. Kích thước quả thường tương thích với mỏ và miệng chim mục tiêu, thời điểm chín trùng với mùa sinh sản hoặc di cư. Đây là một điều nhảy của sự sống, cây cho thức ăn, chim gieo rắc sự sống. Cả hai đảm bảo sự tiếp nối cho nhau. Thật đáng buồn, mối quan hệ cộng sinh tuyệt vời giữa chim và cây đang phải đối mặt với những mối đe dọa nghiêm trọng từ các hoạt động của con người. Nạn phá rừng, thu hẹp môi trường sống, ô nhiễm, săn bắt và buôn bán chim trái phép. Khi số lượng của những nông dân có cánh này suy giảm, hậu quả đối với hệ sinh thái rừng là vô cùng nặng nề. Rừng sẽ mất đi những người bạn đồng hành quan trọng nhất trong việc tái sinh và duy trì sự đa dạng. Hãy thử hình dung một khu rừng không còn tiếng chim hót, không còn những chuyến bay gieo mầm sự sống. Quá trình phục hồi rừng tự nhiên sẽ bị đình trệ. Các loài cây có hạt lớn, ví dụ hồng hoàng, sẽ không thể phát tán hạt đi xa. Chúng sẽ bị cô lập trong những mảnh rừng nhỏ dẫn đến suy giảm đa dạng di truyền. Sự suy giảm của các loài chim ăn quả sẽ tạo ra hiệu ứng gợn sóng, ảnh hưởng đến toàn bộ chuỗi thức ăn và mạng lưới sinh thái. Các loài động vật ăn thịt chuyên săn chim sẽ mất đi nguồn thức ăn, mất khả năng điều hòa nguồn nước, mất khả năng chống xói mòn đất. Các dịch vụ sinh thái quý giá cho con người sẽ bị suy giảm. Hậu quả trực tiếp lên cộng đồng song phụ thuộc vào rừng. Ở nhiều nơi, các nhà khoa học đã ghi nhận hiện tượng rừng rộng, nhìn xanh tươi nhưng thiếu thế hệ cây non kế cận. Đây là một lời cảnh báo nghiêm khắc nếu chúng ta không hành động. Nhưng vẫn còn hy vọng. Các nỗ lực bảo tồn, giám sát và phục hồi đã giúp nhiều nơi phục hồi quần thể. Hành động kịp thời có thể đảo ngược xu hướng. Câu chuyện về những chú chim gieo hạt là một bài học sâu sắc về sự kết nối kỳ diệu và mong manh của tự nhiên. Mỗi cánh chim bay lượn trên bầu trời không chỉ mang theo vẻ đẹp và tiếng hót mà còn mang theo cả tương lai của những cánh rừng. Nhận thức về vai trò của chúng là bước đầu tiên để có hành động đúng đắn. Việc bảo vệ chim gắn liền với bảo vệ môi trường sống. Cần nỗ lực bảo tồn khu rừng tự nhiên, phục hồi các vùng đã suy thoái và thiết lập hành lang đa dạng sinh học. Trồng cây, đặc biệt là các loài bản địa có quả, sẽ tạo thêm nguồn thức ăn và nơi trú ẩn cho chim. Song song, cuộc chiến chống săn bắt và buôn bán chim hoang dã phải được thực hiện quyết liệt. Nâng cao nhận thức cho cộng đồng, đặc biệt là thế hệ trẻ, là chìa khóa. Hãy dạy con em chúng ta yêu quý tiếng hót của chim hơn là ngậm chúng trong lòng. Thiết lập hành lang sinh thái để kết nối các mảnh rừng giúp chim tiếp tục sứ mệnh gieo hạt. Mỗi cây được trồng là một lời mời cho những người gieo hạt quay trở về. Bảo vệ chim là bảo vệ nguồn nước, không khí trong lành và màu mỡ của đất đai, lợi cho cả con người. Chúng ta đang bảo vệ chính nguồn sống của mình. Mỗi hành động nhỏ hôm nay sẽ góp phần dệt nên một tương lai xanh tươi và bền vững. Nói không với việc nuôi nhốt và tiêu thụ chim hoang dã, mỗi chúng ta đều có thể góp phần. Hãy lắng nghe lời kêu gọi từ rừng xanh. Hãy bảo vệ những người bạn nhỏ bé nhưng có vai trò vô cùng to lớn. Bảo vệ chim là bảo vệ tương lai của hành tinh chúng ta.